Hello, xin chào mọi người, mình là Mỹ Mỹ. Hiện mình đang là du học sinh thạc sĩ ngành Logistics và Supply Chain Management tại University of Kent. Mình từng là cựu học sinh của Index và đã được Index hỗ trợ trong quá trình nộp hồ sơ đi du học trong năm vừa qua. Trong video này thì mình xin chia sẻ với các bạn những trải nghiệm và những góc nhìn cá nhân có 102 của mình trong quá trình học tập ở Anh và cụ thể là ở Canterbury. Các bạn hãy cùng bắt đầu video với mình thôi nào. Để bắt đầu thì mình xin giới thiệu một vài quick fact về trường mình nha. Thứ nhất là ranking. Theo Times Higher Education năm 2021 thì trường mình được xếp thứ 350 trên toàn thế giới và 44 trong UK. Danh tiếng về giảng dạy thì được xếp hạng vàng, là thứ hạng cao nhất trong Teaching Excellence Framework của Anh. Học phí thì rơi vào khoảng 16.800 cho undergraduate và 20.500 cho postgraduate. Và đây cũng là mức học phí tầm trung ở UK, nhưng mà cũng khá cao bởi vì trường mình nằm ở phía Nam đó các bạn. Trường mình thì có 19.000 sinh viên, trong đó thì 80% sinh viên là đến từ Anh, 8% là đến từ Europe và 12% còn lại là đến từ các nước khác. Một lớp thì có khoảng từ 15 đến 20 bạn. Về cộng đồng sinh viên Việt Nam thì mình không biết những năm khác như thế nào, nhưng mà năm nay mình thấy khá là ít, bởi vì tính cả các bạn học undergraduate và postgraduate luôn thì chỉ có 7 bạn thôi. Mà trong đó thì 4 bạn đã học online ở nơi khác hoặc là học ở nhà do là dịch Covid. Cho nên là từ đầu năm tới giờ tụi mình chưa gặp được nhau và chưa tổ chức một buổi tiệc nào hết, trừ ba đứa mình học ở đây. Về địa điểm thì trường mình có 2 campus là đều nằm ở hạt Kent, phía đông nam của Anh. Một campus lớn ở thành phố Canterbury là nơi mình đang học, và một campus ở Medway. Ngoài ra ở các nước khác thì trường mình còn có 2 campus nữa ở Brussels, Bỉ và Paris, Pháp. Campus Canterbury của mình thì dành cho rất là nhiều khóa học. Campus Medway thì cho các khóa học thiên về nghiên cứu, culture, health hay là management. Ở Brussels thì offer các khóa học sau đại học về chính trị và quan hệ quốc tế, luật, kinh tế. Còn ở Paris thì offer các khóa học về văn hóa và nghệ thuật. Nên bạn nào mà có hướng học về nghệ thuật như là kiến trúc hay văn hóa lịch sử thì có thể consider trường mình nha. Vì có một vài khóa học sẽ cho bạn flexible study, là có thể vừa học tại Paris và vừa học tại Canterbury, trải nghiệm hai văn hóa cùng một lúc luôn. Nói về campus Canterbury thì khuôn viên ở đây rộng hơn 120 hecta, và cũng như các trường đại học nước ngoài khác thì campus trường mình cũng có một tổ hợp gồm các tòa nhà để học nè, ký túc xá, sport center, các shop bán đồ ăn, sách, thuốc, cà phê và bar. Ngoài ra thì ở đây còn có một night club có live music, là nơi để tổ chức các sự kiện gathering của sinh viên, ví dụ như Halloween. Nhưng mà rất là tiếc mình chưa được trải nghiệm được vì dịch Covid. Nơi đầu tiên mà mình muốn giới thiệu với các bạn đó chính là thư viện. Đây là thư viện trường mình, nằm ở trung tâm của campus, rất bự và xịn. Thư viện có 3 tầng, tầng nào cũng có sách và khu tự học cho sinh viên hết. Về khu tự học thì có chỗ cho học cá nhân và cũng có phòng học nhóm, trang bị rất là đầy đủ. Thư viện mới xây lại cho nên là khu phòng lab thì hơi cũ hơn, nội thất không đẹp bằng ở khu mới, nhìn rất là thoáng mát và thoải mái. Đây chính là khu mới. Và điều mình thích ở thư viện ở đây đó chính là việc mượn và trả sách rất là dễ dàng. Cái mà mình chưa bao giờ được trải nghiệm ở Việt Nam hết. Khi mà bạn tìm được sách bạn muốn rồi á, thì chỉ cần việc tap thẻ sinh viên, bỏ sách vào máy là tự động hệ thống ghi nhận cuốn sách bạn mượn và tự gia hạn mỗi tuần luôn. Trừ khi là có người khác muốn mượn thì bạn mới phải trả thôi. Còn lúc trả sách thì chỉ cần đi vào khu trả sách này, thả quyển sách lên và done, không cần phải ghi giấy hay ký tên đã trả gì hết, và cũng không lo mượn quá hạn luôn, rất là dễ dàng. Về ký túc xá thì campus trường mình có tổng cộng 10 tòa nhà dành cho ký túc xá, có rất nhiều loại phòng, có cả phòng studio, là có nhà vệ sinh và có cả bếp riêng và rất là đẹp. Trong ký túc xá thì có khu sinh hoạt chung và bếp chung nữa. Và giá phòng ký túc xá thì rơi vào khoảng hơn 600 bảng một tháng tùy loại phòng, và chưa bao gồm phí giặt đồ. Và mỗi lần bạn giặt đó thì bạn phải bỏ tiền vào máy giặt riêng. Mình không ở ký túc xá và các bạn mình quen cũng không ở ký túc xá, cho nên chỉ có những thông tin chung như thế này thôi. Các bạn có thể lên YouTube tìm room tour ở trường mình để tham khảo thêm nha.
Ngoài ra thì đây là shop bán đồ grocery. Các bạn ở ký túc xá có thể đi vào trung tâm để đi chợ, nhưng mà nếu mà bí quá thì chạy ra đây mua tí đồ cũng được. Co-op là một dạng cửa hàng tiện lợi ở bên này, kiểu như là một siêu thị mini vậy á. Còn đây là khu phức hợp nghệ thuật Gulbenkian, gồm có nhà hát và rạp chiếu phim, có một sân khấu nhỏ để tổ chức các buổi hài kịch mỗi tháng, nhưng mà đó là trước dịch, cho nên hiện tại thì mình cũng chưa được trải nghiệm dịch vụ gì ở đây hết. Mình nghe bạn mình kể là các buổi trao đổi giao lưu văn hóa giữa các học sinh giữa các quốc gia thì cũng được tổ chức ở đây luôn. Còn đây là một trong những bến xe buýt ở trường, có hệ thống xe buýt dành riêng từ trung tâm đến trường luôn. Vì trường mình quá rộng cho nên là xe buýt đi cả vào những con đường trong campus, và muốn dừng ở gần building nào cũng có trạm hết. Mình sẽ giới thiệu một chút về chương trình học nha. Mình đang học khóa Postgraduate Thoughts, Logistics and Supply Chain Management. Lý do mình chọn Kent đó là vì sự bao quát của khóa học. Khóa học cover từng khía cạnh trong supply chain luôn và rất là phù hợp với định hướng của mình. Tổng cộng mình học 9 môn và phải viết một bài luận cuối khóa 10.000 chữ. Thực tế mình thấy thì thạc sĩ là cho nhiều bạn sinh viên từ các background khác nhau, cho nên là khóa học được design từ cơ bản cho tới nâng cao. Ví dụ như trong semester đầu tiên thì mình sẽ được học những cái môn mà thiên về lý thuyết hơn. Còn semester sau thì mình học những môn có tính toán nhiều hơn, ví dụ như là warehousing hoặc là inventory management. Cái mà mình thấy mình được học nhiều nhất ở trường đó là sự tự nghiên cứu vấn đề và cách làm việc với người khác. Và thật sự mình thấy mình học được nhiều nhất đó là qua việc mình nghiên cứu và tự học. Bởi vì các bài giảng của thầy cô thì cho mình rất nhiều lượng kiến thức, nhưng mà chỉ trong một thời gian ngắn thì mình không thể nào mà nhớ hết được những cái kiến thức đó, mà chỉ qua làm bài tập nè, hoặc là đọc bài thêm thì mình mới tự nhớ, mình mới hiểu được thôi. Yêu cầu của các công ty khi mà tuyển dụng các bạn fresh mới ra trường, kể cả là thạc sĩ thì cũng không yêu cầu kinh nghiệm gì cả, mà chỉ là cần có background trong ngành. Và cái họ đòi hỏi nhiều nhất đó là kỹ năng của mình. Bản thân mình thì chưa hoàn thành khóa học và cũng chưa đi làm thực tế, chưa trải nghiệm thực tế trong ngành, cho nên là mình chưa thể đánh giá được sự liên quan giữa cái kiến thức mình học được và đi làm thực tế như thế nào. Nhưng mà mình tin chắc rằng khóa học đã cho mình một background khá vững về supply chain và mình có thể bắt đầu sự nghiệp trong ngành từ đây. Về cách học thì sẽ có 3 dạng. Thứ nhất là lecture, giáo viên sẽ giảng bài cho mình. We will welcome that. And then you might think about this. Thứ hai là seminar, là những buổi thảo luận những vấn đề mà mình đã được học hoặc là làm bài tập. Okay, so let's do task 1. I've put the data down. This is task 2 data, isn't it? Okay, so this is task 1 data. Và thứ ba là workshop, diễn ra ít thường xuyên hơn. Thì trong workshop tụi mình sẽ thảo luận về những chủ đề mà giáo viên muốn mở rộng thêm cho mình, ngoài những bài giảng trên lớp. Ngoài các buổi học thì tụi mình còn có company visit nữa, nhưng mà đó là trước khi dịch thôi. Còn bây giờ khi dịch thì tụi mình phải ở nhà hết, không được đi đâu hết, và chỉ được tham quan warehouse của Amazon qua màn hình máy vi tính mà thôi. Về assignment thì mỗi môn có khoảng 2, 3, 4 tới 5 assignment tùy vào thầy cô, và có cả bài cá nhân lẫn bài nhóm. Bài cá nhân thì thường là report từ 1.500 tới 3.000 chữ, và những cái bài report này đòi hỏi mình khả năng tự research rất là nhiều, và cũng yêu cầu khá cao về tư duy phản biện và cách lập luận. Còn về bài nhóm thì thường là thuyết trình. Lượng deadline mình thấy cũng khá là nhiều và mình thường có khoảng 1 tháng từ lúc thầy cô cho đề cho tới lúc nộp. Và một giai đoạn thì mình làm khoảng từ 4 đến 5 assignment cùng một lúc là chuyện rất là bình thường. Cho nên mình thấy là những bạn nào mà học full time thạc sĩ mà vừa đi làm nữa thì phải rất là giỏi trong việc sắp xếp balance thời gian giữa việc học, việc đi làm và cả việc nghỉ ngơi cho mình nữa. Bởi vì bản thân mình là chỉ tập trung học thôi, tại vì dịch mình không thể đi làm được ở đâu hết. Nhưng mà mình cũng đã thấy chết lên chết xuống vì cái đống assignment mà mình phải làm rồi. Theo mình đánh giá lượng assignment nhiều là vì họ muốn mình học được cách làm việc dưới áp lực. Chứ thật ra thì
cũng không quá khó nếu như mà mình cố gắng hết sức. Nhưng mà đây là đối với trường tầm trung như là trường của mình thôi. Còn mình thấy là trường top thì áp lực nó sẽ nhiều hơn rất là nhiều. Về sự hỗ trợ của trường đối với sinh viên thì mình sẽ chia sẻ với các bạn qua hai khía cạnh. Thứ nhất là về tài chính và thứ hai là xin việc làm. Về khoản hỗ trợ tài chính thì trường mình có học bổng đầu vào cho mỗi khóa học. Và mỗi khóa học thì có các loại học bổng khác nhau, cho nên là nếu mà bạn muốn apply vào trường thì bạn hãy lên trang web của trường, coi tất cả các loại học bổng có thể apply được và apply để nâng cao khả năng được nhận học bổng của mình. Và theo mình biết thì các bạn sinh viên undergraduate có thêm một loại học bổng nữa là học bổng dành cho sinh viên xuất sắc sau mỗi năm. Còn đối với các bạn thạc sĩ, do là học có 1 năm thôi cho nên là không có loại học bổng này mà chỉ có học bổng đầu vào. Và ngoài học bổng á, thì trường mình còn có các quỹ tài chính hỗ trợ sinh viên. Ví dụ như là khi mà sinh viên gặp hoàn cảnh khó khăn thì trường mình có thể cho mượn một khoản để chi trả sinh hoạt phí, hoặc là cho luôn nếu như mà sinh viên chứng minh được là mình đang gặp khó khăn về tài chính. Về hỗ trợ xin việc làm thì trường mình có một phòng ban chuyên để hỗ trợ sinh viên về các vấn đề này. Và họ tổ chức những cái buổi giới thiệu và build các kỹ năng như là viết CV, phỏng vấn, làm test online, vân vân. Rất là nhiều lớp trong suốt nguyên 1 năm học luôn. Và họ cũng offer các buổi trao đổi 1-1 về sửa CV và viết cover letter cho từng vị trí mà sinh viên muốn nộp. Ngoài ra thì trường mình còn gửi các thông tin tuyển dụng qua email mỗi tuần nè. Cuối năm thì trường mình còn có chương trình connect giữa nhà trường và các bên tuyển dụng để tuyển dụng sinh viên trong một số ngành cụ thể. Đó có thể là internship trong vòng từ 2 đến 3 tháng, hoặc là work placement trong khoảng 2 đến 4 tuần, hoặc là những cái khóa training mà các nhà tuyển dụng offer cho sinh viên. Nói chung về khoản hỗ trợ xin việc làm thì mình đánh giá là trường mình đã làm rất tốt, rất chuyên nghiệp và nhanh chóng. Bất kể vấn đề gì về khoản xin việc làm thì mình cũng có thể liên hệ trực tiếp với một trong những người làm trong phòng ban đó và được giải quyết một cách nhanh chóng. Chắc là sẽ có nhiều bạn thắc mắc học trong thời kỳ Covid thì như thế nào. Chắc là mình chỉ lên lớp được khoảng 10 buổi trong semester đầu tiên. Còn trong semester sau là do dịch bùng lên lại nên là mình ở nhà nguyên một kỳ. Hỏi mình là có buồn, có chán, có bị tự kỷ, có là tốn tiền, có phí tiền hay không, thì mình nói là thì chắc chắn là có rồi. Nhưng mà nó cũng có những cái điểm cộng khác. Mà những cái điểm cộng đó có thể là mình tự thấy may mắn trong khó khăn thôi. Ví dụ như là bạn không phải học thuộc bài trước khi thuyết trình bởi vì bạn đã thuyết trình online rồi. Hoặc là mượn sách trong một thời gian dài mà không cần trả, bởi vì có rất ít sinh viên đến trường trong thời gian này. Hoặc là một cái nữa đó là không gian thư viện thì yên tĩnh hơn. Và cũng là do ít sinh viên đến trường trong thời gian này cho nên là mình luôn luôn có chỗ ở thư viện và không phải đặt trước như là thời kỳ trước dịch. Cái hạn chế lớn nhất mình thấy ở đây là không được tiếp xúc nhiều với thầy cô và bạn bè, là chỉ tiếp xúc online thôi thì rất là khó để phát triển networking. Và đó là tất cả những gì mà mình muốn chia sẻ với các bạn về trường mình và cũng như là quá trình học tập của mình ở Anh trong thời kỳ Covid này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video từ đầu cho đến bây giờ. Và mình hy vọng là video này sẽ giúp ích cho các bạn trong quá trình các bạn lựa chọn trường và cũng như là hình dung được cái quá trình học tập ở Anh như thế nào. Từ đó đưa ra được quyết định đúng đắn cho bản thân mình nhé. Bye bye! Hẹn gặp lại các bạn trong video gần nhất nhé.